cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay cho các bạn. Để tiếp tục cái series luận chỉ tay thì hôm nay mình tiếp tục mang đến cho các bạn một bàn tay của một bạn nữ sinh năm 1993. Thì năm nay bạn ấy 29 tuổi dương và 30 tuổi âm. Thì ở đây bạn ấy khá là quan tâm đến cái vấn đề hôn nhân cũng như chuyện tình duyên của bạn ấy. Thì chúng ta sẽ xét trước về cái tướng tay để hiểu được một cái phần về tính cách cũng như con người của bạn ấy, rồi sau đó chúng ta sẽ đi vô cái phần hôn nhân cũng như cái tình cảm và cái gia đạo của bạn ấy nha. Thì ở đây là bạn ấy có lòng bàn tay hình chữ nhật ha. Đây, khá là dài nhá. Thì người mà có lòng bàn tay hình chữ nhật mà dài á, thì chủ là người sắc bén, khá là nhạy cảm, hay tưởng tượng, mơ mộng, nhiệt tình và cũng khá là nhiều cảm xúc. Tính tình thì hướng ngoại nhưng mà tâm tư lại hướng nội, coi trọng cuộc sống thực tế, có thể nỗ lực hết mình vì công việc. Và bạn là người rất là đáng tin cậy. Nhưng mà bạn lại khó có thể tìm được đến ai đó để chia sẻ cái nỗi lòng của mình. Bạn có thể giao lưu dễ dàng với tất cả mọi người, mọi tính cách khác nhau nhờ vào cái sự cởi mở của mình. Nhưng sâu thẳm ở trong nội tâm thì bạn lại thật sự không mở lòng với bất cứ ai. Bạn có thể dễ dàng cho ai đó lời khuyên nhưng lại khó có thể tự mình thực hiện điều đó cho bản thân. Khuyết điểm là đôi khi bạn thiếu cái sự nhiệt tình ở trong cái giao tiếp với mọi người nên bạn dễ khiến người khác cảm thấy là bạn khó gần. Ngón tay ngắn to, tròn. Thì chủ bạn dễ xúc động, không quan tâm đến chuyện vặt, nhanh nhạy, thẳng thắn, tích cực, sống thực tế, thích cái sự nhàn nhã, hưởng thụ. Ngón tay cái to, đây, ngón tay cái của bạn này to trội ha. Đây. Đó, thì thể hiện bạn là người có nghị lực, sống có lý trí. Tuy nhiên cái ngón cái này nó lại hơi ngắn hơn so với tiêu chuẩn ha. Nhưng mà thường là phụ nữ thì ngắn đến đây thì cũng đã là rất là khá là trọn vẹn rồi. Thì cái ngón tay mà nó vẫn ngắn hơn cái tiêu chuẩn thì nó cũng thể hiện rằng đôi khi cái ý chí của bạn nó yếu, thiếu sự nhẫn nại và đôi khi hay còn những cái suy nghĩ tiêu cực, không có được lạc quan mấy và dễ xử sự theo cảm tính. Đốt thứ hai của ngón giữa dài hơn đốt thứ nhất. Đây ha. Đó. Thì chủ bạn có cái đặc tài hoặc là năng khiếu về một công việc nào đó, và nếu mà làm ở trong cái công việc đó thì bạn dễ là thành công. Ngón trỏ dài, nó cũng thẳng, tuy nhiên thì nó vẫn hơi nghiêng một chút xíu. Thì thể hiện bạn có cái năng lực chỉ huy, lãnh đạo. Nhưng mà cái lập trường thì nó chưa được có vững, đôi khi là dễ bị lay động. Ví dụ như khi bạn đã quyết định rồi mà gặp người này nói ra nói vô thì bạn cũng dễ thay đổi cái quyết định của mình. Đốt thứ hai của ngón trỏ này, mập mạp này, đầy. Gò mộc tinh lại nổi khá là cao nữa này. Thì chủ thì bạn sẽ không có chịu nổi những cái công việc mà nó nặng nhọc về cái thân xác, thì ưa làm những công việc nhẹ nhàng, ăn ngon, mặc đẹp. Ngoài ra cái ngón trỏ này mà nó mặc to đầy quá mà kết hợp với cái gò mộc tinh nữa thì bạn rất là có cái xu hướng là muốn làm chủ làm chủ về trong cả cuộc sống cũng như trong cái công việc của bạn Ngón áp út này đủ độ dài, cũng đủ độ dài tiêu chuẩn này. Thì thể hiện bạn cũng giỏi xã giao, quan hệ xã hội khá là tốt, có khiếu về nghệ thuật, óc thẩm mỹ. Ngón áp út dài hơn ngón trỏ thì có lối sống dĩ hòa vi quý, thích ứng cao với mọi hoàn cảnh sống.
ngón út dài hơn đốt thứ hai này. Nó sẽ dài hơn một chút ạ. Thì thể hiện là bạn rất là giỏi giao tiếp, hướng ngoại, cởi mở và nhiệt tình, luôn bộc lộ cảm xúc của mình ra bên ngoài, khá là quyết đoán, hay giúp đỡ mọi người. Nhưng đôi khi cái lòng tốt bị hiểu lầm. Thì những cái tướng phụ nữ mà có những cái ngón út mà nó cao như vậy thường không phải lo nghĩ về vấn đề cơm áo gạo tiền, và có cái sức hút kỳ lạ đối với người khác giới. Tuy nhiên bạn lại khá là cứng đầu và ít khi chịu lắng nghe ý kiến của người khác. Trong tình yêu thì rất là chiều chuộng và quan tâm đến người bạn đời, nhưng mà nếu bị phản bội thì sẽ vô cùng đáng sợ. Và khi mà đã vứt bỏ thì cái chuyện tình cảm của mình thì bạn rất là tuyệt tình, và đôi khi cũng có những cái tính đa nghi. Gò hỏa tinh cao thì dễ nóng nảy ha. Gò mộc tinh cao thì chủ cũng có cái sự tự ái. Này, bạn có tất cả các khe ở ngay phần đốt thứ ba, cái đốt cuối cùng đều khít, thì cũng cho thấy cái sự cẩn thận, tỉ mỉ, hành sự bảo thủ, cần kiệm, thực tế, không có tùy tiện dùng tiền ha. Đó. Về cái tâm tư tình cảm cũng như cái hôn nhân của bạn đây, thì mình để qua bức hình này thì các bạn sẽ thấy dễ hơn nhé. Thì ở đây bạn có cái đường tâm đạo đậm này. Đây, người có đường tâm đạo đậm thì chủ là cái tâm tư tình cảm của người ta cũng khá là sâu sắc và nặng tình nhé. Đây. Đấy. Xong rồi cái đường tâm đạo này nó còn uốn thành hình sóng, thì chủ mà đôi lúc bạn cái tâm tư tình cảm của bản thân mình thì bạn không có biết cách bày tỏ đến đối phương. Đó. Hoặc là giống như là mình bày tỏ nhưng mà nó chưa đúng cách, hoặc là chưa chạm đến cái tâm tư của đối phương nên đôi khi người ta sẽ nghĩ bạn là khá lạnh nhạt và vô tâm. Kết đường tâm đạo là hai cái nhánh hướng lên gò mộc tinh này. Thì cũng có thể hiện được cho thấy là ở trong cái vấn đề tình cảm thì bạn sẽ làm chủ được cái tâm tư của mình, không có quá là mê muội ha. Đó. Như mình cũng có nói lúc đấy, nếu lúc nãy về cái một phần tính cách của bạn khi mà bạn đã chấp nhận mà bạn buông bỏ, hoặc là bạn vứt bỏ cái chuyện tình cảm của mình thì cũng khá là tuyệt tình nha. Đó. Giai đoạn từ 15 đến 28 thì có xuất hiện đường vân kép này. Đây. Nó đi thành hai hình song song với nhau nhé. Thì ở trong cái giai đoạn này nó thể hiện cái tâm tư tình cảm của bạn có cái sự chần chừ, do dự và không quyết định được. Nhiều khi bạn cũng sẽ tự mâu thuẫn với cái bản thân của mình luôn nhé. Bắt đầu từ những năm 30 cho đến 37, 38 này. Đây. Bạn đóng những cái hình tam giác này. Chủ là bạn sẽ có những cái sự buồn bã, áp lực ở trong cái tâm tư tình cảm, và có cái khuynh hướng kiềm nén cái sự nặng gánh Đó. Khoảng 43-44 này. Đây thì cái đường tâm đạo của bạn đây nó bị đứt ngay đây. Đó. Thì nó sẽ thể hiện có cái sự chia ly và tan vỡ nha. Đó. Vào các giai đoạn mà 37, 39, 40, 47, 48, 47 đến 48, 49 đến 50 và 51. Đây là những cái khoảng thời gian thì bạn rất là dễ xảy ra những cái sóng gió, cũng như là cái sự trở ngại trong cái tình cảm cũng như hôn nhân. Và ở đây bạn có 3 cái đường hôn nhân nha. Đó. Đây. Một cái đường hôn nhân khá là ngắn và rất là khá sớm này. Đấy. Và ở đây lại có hai cái đường hôn nhân song song với nhau này. Đấy.
Thì một đường hôn nhân mờ dưới 21 tuổi, một đường tầm 25, 26 và một đường từ 27 đến 28 thì chứng tỏ bạn có một cái mối tình thời niên thiếu và có hai mối tình khá là sâu đậm. Nên nếu bạn cưới ở cái đường hôn nhân thứ ba từ 27 đến 28 tuổi là khá là đẹp ha, nếu mà lấy cái đường hôn nhân sau cùng này. Đó, tại vì người có những cái đường hôn nhân mà vừa sâu vừa đẹp mà nó song song như vậy á, nếu mà mình lấy không đúng thời điểm thì mình rất là dễ đứt gánh giữa đường ha. Còn cái đường hôn nhân từ 27 đến 28 tuổi khá là đẹp, và chỉ cần bạn với chồng của bạn á, hai người cố gắng vượt qua được những cái mốc thời gian này khó khăn trong vấn đề tình cảm, đặc biệt là ở cái giai đoạn mà 43, 44 này, lúc mà cái đường tâm đạo này nó bị đứt này, thì trước đó đã trải qua những cái vấn đề không vui ở trong chuyện tình cảm rồi. Đó, nếu mà vượt qua được những cái sóng gió mà đặc biệt là trong cái độ mà 43, 44 á, thì mình tin được rằng á, thì bạn vẫn sẽ giữ được cho mình cái cuộc hôn nhân trọn vẹn. Và phải nói là tay này ở đây á, thì bạn sẽ nhờ chồng được về vấn đề về vật chất nhá. Đây này. Đấy. Nhưng mà còn những cái vấn đề khác á, ví dụ như là ở trong cuộc sống á, thì cũng phải tự lo liệu nha. Có thể là về vật chất mình cũng có thể là nhờ chồng đấy, nhưng mà về những cái trong cuộc sống như sau này về vấn đề con cái hoặc là mọi việc lo toan nội ngoại á ha, thì bạn vẫn phải tự thân làm là nhiều nha. Và đây là mình nói sơ về cái phần gia đạo ở trong cái tướng này của bạn này luôn nha. Đây thì mình cũng đã so sánh ở cả hai cái tay của bạn ấy rồi. Ở đây là bạn ấy có cái ngón giữa này khá là thẳng này. Đó. Mình cũng so cả hai bên tay đây ha. Đây. Đó. Mé bên tay phải thì nó có chiều hướng là nó nghiêng về cái ngón trỏ nhiều hơn, mà cái ngón trỏ này thì nó sẽ đại diện cho người thân ruột thịt nhé. Đây, còn cái ngón đây, cái ngón này cũng vậy này. Người mà có cái ngón giữa thẳng không nghiêng về ngón nào thì nó thể hiện là đôi khi bản thân mình là khá vô tâm, thờ ơ và có một cái phần gì đó bi quan. Ngón giữa mà thẳng quá thì nó cũng thể hiện là cái sự quan tâm của bản thân mình nhiều khi nó chưa có được đúng cách nha. Đó. Nên đôi khi đối với người khác thì người ta sẽ nghĩ bạn là vô tâm và thờ ơ đối với người ta ha. Cái sự quan tâm nó chưa có chạm đến cái tâm tư tình cảm của người khác. Đây, ngón trỏ và ngón giữa này ha, nó đều có cái khoảng khe hở này đấy. Đấy, tuy nhiên cái ngón trỏ này nó cũng kề vào cái ngón giữa, nó hướng vào ngón giữa thì thể hiện là bạn nhận được cái sự yêu thương, quan tâm từ cái gia đình ruột thịt của bạn. Tuy nhiên ở đây nó cũng có một cái khoảng cách này thì nó cũng thể hiện rằng bạn với cái người thân ruột thịt của bạn sẽ có cái khoảng cách về địa lý và đôi khi cũng có những cái sự bất đồng quan điểm. Ngón áp út và ngón giữa đây nó tạo thành một cái khe hở ở giữa này. Đấy, thì nó thể hiện bạn với cái người bạn đời của bạn sẽ có cái khoảng cách về địa lý, và cũng như là trong cái vấn đề tâm tư tình cảm sẽ có cái khoảng cách là không có đồng điệu về trong tâm hồn. Đó. Và cái đốt thứ ba của cái ngón áp út này nó phình khá là to, và bạn còn cái ngón giữa, đốt thứ ba của cái ngón giữa này nó nhỏ lại, thì chủ về vấn đề nói là bạn khá là lép vế so với cái người bạn đời của bạn Và cái tướng tay này là cái tướng tay phải nói là nếu mà nó có cái khoảng khe hở này và một trong những cái đốt thứ ba của ngón áp út và ngón giữa này mà nó trội hơn thì đây là cái tướng tay người ta gọi là có cái sự bất ổn ở trong hôn nhân nha.
Đó. Mà với cái đường tâm đạo của bạn như lúc nãy mình có phân tích á, thì ở đây bạn sẽ phải cố gắng rất là nhiều để giữ cho cái cuộc hôn nhân của mình trọn vẹn. Nhưng ở đây là mình giữ cuộc hôn nhân trọn vẹn không có nghĩa là bản thân mình phải tự tạo áp lực cho bản thân mình ha, là nhiều đâu. Tại vì ở đây á, khi mà cái ngón đốt thứ ba của cái ngón giữa mà nó đây này, đó, nó bất đối xứng với cái đốt thứ ba của cái ngón áp út như vậy quá thì nó cũng là cái điều không tốt nha. Cái tâm tư tình cảm của mình nó đè nén nhiều quá thì nó sẽ sinh bệnh nha. Đó, thì mình nghĩ rằng trong cuộc sống thì hai vợ chồng cũng nên tôn trọng và quan tâm và thấu hiểu lẫn nhau, chứ không phải cứ một người nhịn còn một người thì cứ lấn áp tới. Điều này nó sẽ không tốt cho cái tâm tư tình cảm của bạn đâu. Ngón út ở đây to, đầy đặn và cao, tuy nhiên nó cũng lại có không đây, nó không hướng về cái ngón giữa thì chủ á, bạn với con của bạn á, nó cũng sẽ có cái khoảng cách về mặt địa lý. Tâm của con cái không hướng về ba mẹ, hoặc là sau này con cái có thể là nó đi lập nghiệp hoặc là nó lấy người khác ở nơi xa nha. Và khi mà ngón cái mà nó có cái sự tách biệt như vậy á, ngón út chứ, mà nó có sự tách biệt như vậy á, thì về hậu vận á, mình cũng không có nhờ con mấy đâu. Hoặc là có công có việc gì thì mình cũng không có nhờ vả nó được. Và cái ngón út này mà nó to mà trội như vậy á, thì chủ con cái á, thì sau này nó cũng sẽ hơi có cái phần mà khó dạy bảo nha, cũng như là thời trẻ của nó đó. Nhưng mà được cái là đốt thứ ba của cái ngón út này nó to dày như vậy thì sau này con cái sẽ khá ha, mình có thể nhờ được về cái mặt vật chất nha. Đó. Xét tiếp về cái sự nghiệp cũng như cái con đường mà tài lộc của bạn này đây cho nó dễ nha. Thì ở đây bạn có cái đường chí đạo xuất phát khá là dài nha. Đây, xuất phát khá là dài chung với cái đường ngay đoạn giai đoạn bắt đầu này, chung với cái đường sinh đạo này. Đó, nó ra đến cả cái lóng tay giữa luôn. Thì thể hiện bạn là người có cái cá tính khá là mềm yếu. Tâm tư thì hướng nội ha. Cái tính tình thì có thể là hướng ngoại, nhưng mà cái tâm tư của bạn ấy là hướng nội nha. Hay mơ mộng, sống rất là tình cảm. Tuy nhiên ở đây á, thì bạn thường suy nghĩ khá là lâu. Dù làm bất cứ việc gì thì bạn đều suy đi tính lại khá là kỹ. Đây, tại vì cái đường này này, đấy, nó kết nối chung với cái đường sinh đạo rất là dài này. Đó. Trong những cái sự việc á, đòi hỏi cái sự quyết đoán thì bạn lại không có. Kết thúc cái đường chí đạo rẽ nhánh thì cũng cho thấy cái tâm tư tuy là nó đôi lúc cái sự suy nghĩ của bạn nó mơ mộng, nhưng mà nó lại cũng không xa vời với thực tế quá. Ở đây bạn cũng có cái đường thiên di này, đây. Nhé. Thì người có cái đường thiên di thì cũng thể hiện cho thấy là bạn cũng sẽ có những cái khả năng xuất ngoại hoặc là đi xa lập nghiệp nhé. Đường định mệnh bắt đầu từ Gò Nguyệt đi lên. Đây. Đây ha, bạn có cái đường định mệnh này, đây là cái đường màu đỏ này ha, mình vẽ sẵn xong rồi mình nói cho nó dễ nha. Thì ở đây cái đường định mệnh bắt đầu đi từ Gò Nguyệt lên á, đây thì cho thấy là bạn ra ngoài lập nghiệp thì sẽ có quý nhân giúp đỡ. Tuy nhiên cái giai đoạn đầu của cái đường định mệnh này nó khá là mờ. Đó, thì chủ trong cái giai đoạn ban đầu thì cái công việc của bạn nó cũng khá là khó khăn cũng như là bấp bênh. Thì ở đây mình thấy bạn lập nghiệp từ khá là sớm, khoảng chừng 23, 24 thì đây thì sẽ trải qua khoảng chừng 2 hoặc là 3 công việc, nhưng mà các công việc này thì mình thấy nó đều bình bình và không có sự phát triển. Và bạn chỉ làm đến khoảng 28, 29 thì bạn ngưng. Và ở đây khả năng là mình thấy bạn sẽ chuyển hướng sang kinh doanh nha. Đây là cái đường thương mại màu xanh dương này. Đó. Thì ở đây do cái đường thương mại màu thanh dương tuy là nó thẳng, nhưng mà cái đường này nó chưa có đậm nét.
và đôi khi nó còn bị đứt á, thì nó cũng sẽ nói lên á, cái tài lộc của bạn nó chưa có vào nhiều, lúc có lúc không. Nhưng mà sau cái độ tuổi mà 33, 34 bắt đầu trên đây này, thì đường công việc của bạn phát triển khá là tốt, và bạn sẽ làm đến khoảng 42, 43. Tầm 40, 41 thì sẽ có cái sự thay đổi trong công việc và làm đến ngoài 50. Sau đó thì sẽ có cái sự thay đổi công việc thêm một lần nữa. Ngoài cái độ tuổi 41, 42 thì bạn sẽ tạo dựng cho mình những cái sự thành công nhất định và được mọi người công nhận ha. Đó, đây này, về sau cái hậu vận bắt đầu mà từ ngoài 40 tuổi trở đi á, thì bạn khá là tốt. Cái đường công danh của bạn này, đấy, nó chạy thẳng một mạch lên đến gò thổ tinh luôn. Ở đâu gò thái dương luôn này, đây cái đường màu xanh lá đó. Và ở đây khả năng là về sau này nha, bạn sẽ có cái tài sản hoặc là có cái nhà hoặc là cái cơ sở nha. Và ở đây mình thấy khoảng chừng là nếu mà nhà là 2 lầu, và khả năng là bạn sẽ mở cơ sở tại nhà luôn, tại vì ở đây cái nguồn tiền nó xuất phát từ cái nhà hoặc là cái cơ sở này cho bạn nha. Đó, thì càng về hậu vận thì bạn sẽ càng khá nè. Đó, ở trong các giai đoạn này 49 và 54 này, đây là hai cái đường màu hồng hồng tím tím này này. Đó, thì bạn sẽ thu về được những cái thành công hoặc là thu về những cái tài lộc cho bản thân mình. Nhưng mà ngoài ra ở đây bạn rất là dễ thất thoát tiền bạc vào các năm 28, 30, 36, 37, 46 là 47. Và ở đây trên cái minh đường của bạn đó, mình thấy là hiện tại là nó đang chia hai cái dấu x. Một cái dấu x thì nó chia độ khoảng chừng 30, 70, và một dấu x chia khá là lớn đến 90, 10. Thì người mà có cái dấu x ở trên minh đường á, thì nó nói với chúng ta 3 điều. Nếu ai mà hay xem những cái video của mình thì biết rồi ha. Người có dấu x trên minh đường thì thứ nhất là người ta khá là tâm linh và trực giác, người ta nhạy bén hơn những cái người bình thường. Cái thứ hai là người mà có dấu x ở trên minh đường thì trong đời người ta ít nhất người ta sẽ phải trải qua từ 1 cho đến 2 lần thập tử nhất sinh. Ngoài ra dấu x ở trên minh đường thường còn thể hiện là cái tâm tư của người ta quá là tốt và người ta rất là dễ tin người. Và ở đây bạn này có hai cái dấu x thì thể hiện trong cuộc đời của bạn ấy ít nhất cũng sẽ phải gặp 2 cái lần thất bại. Một cái lần thất bại rất là lớn, ví dụ như bạn ấy cho mượn 100 triệu hoặc là đầu tư vấn đề gì đó, hoặc là vì ai đó tin người mà bạn ấy sẽ mất cái số tiền, ví dụ 100 thì sẽ mất 90, và một lần nữa thì 100 thì sẽ mất khoảng chừng 60. Thì tùy thuộc vào cái số vật chất mà bạn ấy bỏ ra. Và thường cái này dù bạn có xem mình trước thì mình có nói trước bạn cũng sẽ không tránh được nha. Vì đây là cái nghiệp của bản thân mình thôi. Mình gieo từ những đời kiếp trước hoặc là từ đời này thì mình phải trả thôi. Nhưng bạn cũng phải hiểu rằng là mình mất tiền thì mình sẽ đỡ đi những cái vấn đề khác nha. Đó. Và thường những cái người mất tiền thì người ta sẽ có phúc hơn là người ta gặp những cái kiếp nạn khác lớn ở trong đời hơn. Và ở đây bạn ấy cũng xuất hiện cái hình tam giác ngay đây này, cái hình màu vàng này này. Đấy, cái hình màu vàng mà cái tam giác lớn này xuất hiện ở đây thì nó cũng nói lên được là thứ nhất là bạn sẽ có lộc về đất cát nha. Và nó cũng nói lên một điều nữa là mình mất nhưng mình vẫn làm lại được nhá. Đó, nên mình cũng không phải quá lo lắng lắm đâu. Và ở đây này, ở ngay cái hình này thì nhìn không rõ, nhưng cái hình này nhìn khá là rõ này. Đây, bạn dễ được thừa hưởng đất đai nha. Và cái này dễ là tài sản là được thừa kế nha, được cho ấy. Đó, đây, đóng cái vân chữ điền ở trên cái gò kim tinh này. Đó, thường là mấy hình ảnh thì mới nhìn thấy hết và luận ra được một cái bài nha. Nếu như mà bạn tiếp tục cố gắng thì mình tin sau này bạn sẽ tạo được ra được những cái tài sản lớn cho bản thân. Thì ở trên tay thì mình đếm được nếu đúng là khoảng chừng 2 lô đất và một cái cơ sở nhà sau này nha. Đó,
Nên mình cứ cố gắng thôi, tu tâm nhiều hơn nữa thì sau này mình tin chắc rằng bạn sẽ tự tạo dựng cho mình những cái thành công cùng với những cái tài sản nha. Tại vì ở đây này, ở trên minh đường của bạn này, ngay cái chỗ này nó khá là rộng này, rất là tốt để mình tích trữ của cải. Cái bờ thái âm nó cũng rất là rộng và lớn đó. Nếu như mà bạn đây, bạn khép cái tay như thế này này, nó tạo ra thành một cái trũng tròn rất là ở giữa này. Người mà có những cái gò ở cái xung quanh này lớn mà ở giữa nó có tạo được cái độ trũng như vậy thì sau này về cái phần hậu vận càng về sau này thì cái sự tích trữ tài sản của mình nó sẽ rất là thuận lợi nha, sẽ có của để lại cho con cháu Về cái sức khỏe của bạn ấy đây đó, để mình xóa hết đi nhé. Thì ở đây bạn có một cái đường sinh đạo khá là rõ nét này. Đấy. Tuy nhiên, đây để mình mở cái hình này thì nó xem nó sẽ dễ hơn này. Đấy. Cái đường sinh đạo của bạn ấy khá là rõ nét này. Đoạn đầu bạn ấy còn có cái đường đây, vân âm đức này. Đó. Tuy nhiên thì ở cuối cái đường sinh đạo này đáng tiếc là nó lại xuất hiện một cái hình đạo, thì chủ về cuối đời của mình mình sẽ gặp những cái bệnh về tuổi già ha, sức khỏe suy yếu nhiều. Và đây cái hình vân đạo mà lớn như vậy mà nó đóng ngay tại cái gò địa này thì thể hiện rằng bạn rất là dễ nhắc những cái bệnh mà nó liên quan đến vấn đề phụ nữ nha. Đó, ở đây mình thấy đóng mấy cái luôn chứ không phải một cái đâu. Đấy, 2 cái này. Đấy, và mình sợ khi mà cái đường này nó kéo xuống nữa thì nó sẽ hình thành thêm một cái nữa nha, như một chùm đó. Có khả năng nó sẽ liên quan đến cái vấn đề về sinh nở nữa nha, nên bạn phải hết sức cẩn thận đó, thường xuyên thăm khám đều nha. Ở trên đường sinh đạo này nó cũng đóng những cái hô hình tam giác này thì thể hiện bạn cũng sẽ phải đụng chạm dao kéo cơ thể đó. Mà tam giác này thì nó lại nhỏ thì chủ cũng sẽ phải đụng chạm dao kéo cơ thể khá là lớn đấy nha. Thì cứ tam giác lớn thì nó sẽ là tiểu phẫu, mà còn cái tam giác nhỏ thì nó sẽ là phẫu thuật nhá. Đó. Thì bạn có cái đường sinh đạo khá là rõ nét, bàn tay thì hồng hào thì nó cũng thể hiện cái sức khỏe và cái thể chất ở cái thời điểm hiện tại của bạn khá là tốt. Tuy nhiên thì giống như mình nói lúc nãy thì bạn lưu ý thêm giúp mình về các dấu hiệu bệnh tiềm ẩn ở trong cơ thể. Thì như nãy mình nói rồi, ở dưới gò địa thì lưu ý các vấn đề về bệnh phụ nữ. Ngoài ra thì cũng chú ý thêm về các vấn đề từ đốt sống eo trở xuống ha, nhưng mà cái này mình thiên về cái vấn đề bệnh phụ nữ nhiều hơn này. Đó. Gò mộc tinh có vân hình ô vuông đây. Gò mộc tinh có vân hình ô vuông thì nó cũng thể hiện rằng mình dễ làm chủ nha, mình dễ làm chủ trong cái cuộc sống của mình có địa vị trong xã hội. Đó, có địa vị trong xã hội, có địa vị trong công việc ha, và hỏa tinh là cao này. Nhưng mà cái hình ô vuông mà nó đóng ở ngay cái gò mộc tinh thì mình có chú ý thêm về vấn đề liên quan đến gan nha. Đó, tại vì ở đây bạn cũng có cái đường mà gan đạo đây này. Đấy. Đó, có thể là chức năng gan nó yếu thôi, thải độc nó không có tốt nha. Ngoài ra thì chú ý thêm các vấn đề về tim mạch, huyết áp và dạ dày nhẹ nhé. Các giai đoạn mà bạn sẽ gặp những cái trở ngại cũng như cái nạn hoặc là cái khó khăn thì nó vào các năm trước 10 tuổi. Thì ở đây mình thấy bạn có cái nạn khá là nặng, tầm khoảng chừng 3 đến 5 tuổi thôi. Đây, nó đóng một cái hình thoi ngay đây thì chủ ngay cái giai đoạn này sức khỏe của bạn này nó cũng không có được tốt này. Đấy ha, cái nạn lúc là nó liên quan đến sức khỏe lúc nhỏ đó. Từ 9 đến 10 tuổi này. 9 này. 10 này. 26.
34, 26 đấy nó cũng nặng này, 23, 34, 35. Khả năng đây là vấn đề về tình cảm ạ, tầm khoảng chừng 26 này, 34, 35 này. Từ 42 đến 55 thì dễ xảy ra ở chuyện buồn của trong gia đạo nha. Đó. Ngoài ra cũng lưu ý cho mình các những cái tai nạn bất ngờ này, nhưng mà may mắn thoát nạn này, tai nạn xe cộ này, hoặc là té ngã nha, bị các vật nhọn làm dễ làm bị thương á. Đó. Ở đây thì mình cũng thấy bạn khá ít là những cái nạn cũng không có nhiều lắm. Đó, nhưng mà chỉ chú ý về cái phần sức khỏe, về phần hậu vận đấy nha, nó sẽ khá là kém đó. Ở đây thì nhận xét chung lại về cái bàn tay của bạn á, thì mình thấy là ở hiện tại á, thì nó chưa có tốt là về công việc, còn khá là khó khăn, nhưng hậu vận thì bạn lại khá là thuận. Đó. Tuy nhiên ở đây thì bạn cũng phải chú ý thêm về vấn đề hôn nhân, tình cảm của bản thân mình. Và thứ nhất là mình phải cố gắng kết nối, quan tâm hơn đến cái người bạn đời của mình bằng cách thể hiện ra nhiều hơn nữa, để cho họ hiểu được cái tâm tư tình cảm của mình, cũng như bạn cũng phải bày tỏ ra cái nỗi lòng của bản thân mình để cho cái người bạn đời của bạn có thể hiểu được bạn hơn nữa. Thì một lần nữa mình chúc bạn sẽ thành công và may mắn ha. Cứ tiếp tục tu tâm, tu đức thì cái hậu vận sau này của bạn nó sẽ càng ngày càng khá nha. Và video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin cảm ơn các bạn.